động kiếp nào nào có yêu nhau. Nguyện mình một chung đại ca. Con đường gì? Nghĩa là đại ca đã chọn cho mình một con đường duy nhân để tạo cho người yêu mình được hạnh phúc trăm năm. Đại ca cho nàng yên tâm bỏ rơi em trên đoạn đường lắm gian trân. Em chỉ có một mình thì buồn biết bao nhiêu. Ngày tháng qua đi rồi sẽ được quên dần, còn che trong ngọn đèn của đại ca sao nghe buồn ngày yêu vợ đi. Khi em nghe như đứt đoạn cả linh hồn, như đang đưa tìm một đời vì một cõi trời sao xa xăm. Nếu kiếp này mình không được yêu nhau thì xin hẹn lại kiếp sau sẽ nên duyên chồng vợ. Nếu kiếp này mình không thành duyên nợ thì xin hẹn lại kiếp sau cho tình nghĩa được vuông tròn. Thì tiếp dài quá nè. Chào chị Phan Thị Bộ gì? Học bộ năm bao kìa. Quê mình ơi, điều đó có thể xảy ra cho đại gia. Và tất cả đã đôi đời tình. Không một chung đại ca, dù cho chúng ta có phải xa nhau. Mỗi đứa một nơi, mỗi người một ngã. Em vẫn cầu mong cùng thương đế cho anh trên giang lộ sông hồ. Cho anh được bình yên trong cuộc sống sau này. Rồi đời em có như thế nào cũng mặc, niềm sao anh còn sống mãi với thời gian. Nếu như mai một ngày mặt đất vắng anh, dù cho em có một phương trời nào thì em cũng khổ. Nhớ thương anh em sẽ khóc từng
đêm một, vì tội của mình đã có gây ra. Đại sư đại ca, không cầu xin một điều gì khác. Đại sư đại ca không hiểu gì đến nỗi khổ của quê mình. Quê mình ơi, việc ta làm chỉ một mình ta biết. Quê mình đừng buồn vì chưa hiểu được ta. Đã bao năm chung sống tội gian khổ. Đại ca đã đốt rồi đóng ngà ô tường, thì em chỉ còn lại đây một mơ cho thăng. Mong người thương nhớ chỉ ngày qua, thở chúng mình còn trong tuổi đời sống đẹp và vui. Những thời gian đã chín muồi cũng như nồng, tình mình đậm đà bao cay đắng luôn đời. Đi theo từng chối con để đến giờ này em khóc hẳn lẻ loi như chim bay một mình giữa trời thu. Không biết về đâu trong bóng tối đêm dài, chờ qua hết một ngày. Lời của em sao buồn đến giờ ấy, chết hơn đàn không. Đại ca ơi, em nào dám trách hờn đại ca, vì em là một chiếc bông cô đơn thui thui giữa đêm trường giá lành. Đã từ lâu em biết thân em vụng về xấu xí, thì làm sao sánh được với người ta má đỏ môi hồng. Nên em cúi mặt làm thinh mà khóc chuyện không thành. Đêm từng đêm nằm hôi đầu trên niềm cỏ, giấc ngủ chập chằng mộng mây buồn đau. Cơn gió nào không nhẹ lên cao, khu hàng cây đổ la bên tiệm non xào xa. Em thức giấc giữa màn đêm mù bóng tối, nghe tiếng lũ chim xa vừa vỗ cánh bay về. Quê mình ơi, đừng lo cho đại ca tiếng buồn. Chỉ còn một mình em thôi, chứ đại ca làm sao mà buồn được. Khi đại ca cầu xin với đại hạng, ban cho đại ca một giây nhân bị săn. Quê mình ơi, làm sao em hiểu được lòng anh. Khi anh cầu xin người ban cho anh một giây nhân bị săn, anh đâu thể đồng danh đỏ thèm mà chung với người tình đã nặng lòng. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
tuyệt vời quá, cảm ơn anh nhiều. Giọng ca rất là tuyệt vời. Rồi đi Minh Dương hát với chủ tịch Bích Phượng, Bích Phượng một bài nha. Bích Phượng